Hãy nghe từ tổng cộng. Ý củng. Âm Hán Việt là nhất cộng. Ý củng. Y. Y. Củng. Củng. Ý củng. Ý củng. Tổng cộng bao nhiêu tiền? Ý củng tuổi sảo chén. Ý củng tuổi sảo chén. Hãy nói lại xe buýt. Cung cung chỉ chưa. Cung cung chỉ chưa. Xe buýt số 21 và số 106. Ah sĩ y lù hờ yao lính liêu lù cung cung chỉ chưa. Ah sĩ y lù hờ yao lính liêu lù cung cung chỉ chưa. Bây giờ hãy nhắc lại, hai chai bia và một chai nước có ga tổng cộng bao nhiêu tiền? Lẻng bình bí chiều hờ y bình chi sủi y cùng tuổi sảo chén. Lẻng bình bí chiều hờ y bình chi sủi y cùng tuổi sảo chén. Tổng cộng 10 tệ. Ý cùng 10 khoai. Ý cùng 10 khoai. Tổng cộng 20 tệ. Ý cùng 20 khoai. Ý cùng 20 khoai. Tổng cộng 95 tệ. Ý cùng 95 khoai chén. Ý cùng 95 khoai. Tổng cộng 9 tệ rưỡi. Ý cùng 9 khoai 5. Ý cùng 9 khoai 5. Hai chai bia 7 tệ. Lẻng bình bí chiều 7 khoai. Lẻng bình bí chiều 7 khoai. Một chai nước có ga 2 tệ rưỡi. Y bình chi sủi 2 khoai 5. Y bình chi sủi 2 khoai 5. Tổng cộng là 9 tệ rưỡi. Y cùng sư 9 khoai 5. Ý cùng sư 9 khoai 5. Hãy nghe đơn vị hào trong tiếng Trung. Máu. Máu. Một hào bằng 1 phần 10 tệ. Năm hào. Ủ máu. Ủ máu. 9 tệ rưỡi. Chiều khoai 5. Chiều khoai 5. 9 tệ 5 hào. Chiều khoai 5 máu. Chiều khoai 5 máu chén. Tổng cộng là 9 tệ 5 hào. Ý cùng sư 9 khoai 5 máu chén. Ý cùng sư 9 khoai 5 máu chén. Tổng cộng là 90 tệ 5 hào. Ý cùng sư 90 khoai 5 máu chén. Ý cùng sư 90 khoai 5 máu chén. 7 hào. 7 máu. 7 máu. 6 hào. 6 máu. 6 máu. Bia và nước có ga tổng cộng 9 tệ rưỡi.
啤酒和汽水一共九块五。啤酒和汽水一共九块五。